chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Cô Xây by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc mũ mũ hai chóp ạ. Ở đây nguyên liệu mình sử dụng là len DMC Quality 4. Họ khuyến cáo là mình sử dụng kim móc 4mm. Tuy nhiên thì trong cái mũ, với cái mũ này thì mình sử dụng kim móc là kim 3 để cái mũi móc của mình nó được siết chặt hơn và nó khít mũi hơn. Khi mà móc kim 4 này nó khá là thưa đấy. Các bạn có thể nhìn thấy ở nó điều đó ở cái áo kia, cái áo màu hồng của mình ạ. Ngoài ra thì mình cần sử dụng đến kéo, kim khâu và thước đo nữa. Đầu tiên là phần gấu mũ. Mình sẽ lấy 12 mũi bính ạ. Thì các bạn quan sát ạ. Các bạn tiếp tục để được 12 mũi nhé. Ở phần gấu này thì mỗi hàng các bạn sẽ móc giúp mình là 12 mũi tương ứng. 12 mũi đơn, trong đó có một mũi là mũi bính, được coi là mũi đơn nhé. Để mình đi hết cái phần gấu mũ. Và các bạn sẽ móc là mũi chân sau nhé. Riêng cái hàng đầu tiên thì là mình móc bình thường thôi. Hàng này thì là đầu tiên là mình đi lên một bính để coi như là một mũi đơn vào cái mũi đầu tiên. Và cái mũi này thì mình sẽ đi vào mũi thứ 3, mũi bính thứ 3 kể từ kim móc là một mũi đơn. Sau đó thì các bạn móc tiếp 10 mũi đơn và 10 mũi bính tiếp theo. Các bạn cứ tiếp tục như vậy nhá. Tiếp theo sang hàng thứ hai thì như mình có nói nhá, là từ hàng này trở đi các bạn sẽ móc vào mũi chân sau. Đầu tiên thì một bính đi lên này mình coi là một mũi đơn nhé. Các bạn quay đầu thì mình móc mũi chân sau nhá. Cái mũi này thì mình đã coi là một mũi đơn vào mũi đầu rồi thì các bạn sẽ móc tiếp vào mũi này ạ. Mình móc vào cái dây sau này. Đây ạ. Tương tự sang bên cạnh cũng thế. Các bạn cứ móc như vậy cho đến khi hết hàng nhé. Đến cuối hàng ấy thì cái mũi cuối cùng, mũi thứ 12 là các bạn sẽ móc vào cái mũi bính á. Đây ạ. Cái mũi bính mà mình đi lên thêm một mũi ạ, coi là mũi đơn ấy. Các bạn móc vào đó một mũi cuối cùng. Để mỗi một hàng nhá, các bạn sẽ đủ tất cả là 12 mũi ạ. Cũng tương tự như vậy thì lên hàng thứ 3 các bạn cũng sẽ làm tương tự ạ. Mình móc mũi chân sau thì một bính đi lên coi là một mũi đơn thì các bạn sẽ móc vào mũi tiếp theo này ạ. Đây. Một mũi đơn. Và cứ như vậy, một mũi đơn vào một mũi đơn chân và móc chân sau ạ. Các bạn cứ tiếp tục như vậy cho đến khi hết hàng nhé. Mũi cuối cùng thì các bạn cũng sẽ móc vào cái mũi bính ấy. Lúc mà mình đi lên là có một mũi bính này thì mình móc cái dây sau ạ. Phải đủ 12 mũi ạ. Thì cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cái hàng này cho đến khi nào mà cái chiều dài của cái chiều dài của phần móc này nó sẽ bằng với lại cái chu vi vòng đầu của bé. Và các bạn lưu ý là khi mình kéo giãn ra nhé. Tức là mình sẽ móc cho bé 1 tuổi là 46 cm thì mình sẽ kéo ra một chút để đo. Chứ mình không đo cái chiều dài khi nó co tự nhiên như thế này. Bởi vì khi mà đo cái lúc nó co tự nhiên như thế này thì nó sẽ có thể dễ bị rộng cho bé. Thì các bạn lên kéo ra một chút để cho nó có cái độ co giãn và độ ôm tự nhiên vào đầu của bé. Các bạn có thể nhìn thấy đây là cái kích thước của mình khi mình móc đủ cái vòng đầu cho bé 46
46 cm ấy, vòng bé 1 tuổi ấy, thì nó kéo giãn ra ấy, thì nó sẽ được đủ. Tuy nhiên thì khi mà cái chiều dài tự nhiên của nó như thế này thì nó chỉ khoảng 33,5 cm thôi. Thì cái chênh lệch này nó phụ thuộc vào cái loại sợi của các bạn và các bạn móc lỏng hay chặt tay nữa. Mà cái độ co giãn này nó cũng khác nhau, nên là mình sẽ hướng dẫn chung các bạn là các bạn lên đo khi kéo giãn nó ra. Nếu như móc cho con hay móc cho bản thân thì các bạn có thể đo trực tiếp lên cái vòng đầu của mình ý, để cảm nhận cái sự thoải mái nhất có thể nhá. Sau đó thì mình sẽ nối hai đầu này lại với nhau để tạo thành cái vòng tròn của mũ. Thì đầu tiên các bạn sẽ đi lên một bính này và nối một mũi tương ứng với một mũi. Thì các bạn sẽ vào mũi đầu tiên và các bạn sẽ chỉ móc vào dây trước nhé. Đấy ạ. Mình sẽ chỉ móc dây trước thôi, rồi móc sang mũi đối diện. Rồi các bạn đi một trượt. Tiếp theo cũng như vậy, dây trước ạ. Và một mũi tiếp theo ở bên này. Một trượt. Rồi các bạn cứ như vậy cho đến khi hết hàng ạ. Mũi cuối cùng của mình thì sẽ là một bính ở bên này ạ. Cũng vào một dây thôi. Và một mũi bính ở bên phía đối diện. Nhạ. Như vậy là mình đã nối xong. Đây là vị trí nối ở mặt phải nhé. Tiếp theo là đi lên cái phần thân mũ. Thì phần thân mũ các bạn sẽ móc những cái mũi kép thôi. Đầu tiên thì các bạn sẽ hai bính đi lên. Để mình lỡ móc rồi. Hai mũi bính đi lên nhá, để coi như là một mũi kép đấy ạ. Thì vào mỗi một cái hàng này, mỗi cái mũi đơn ở đầu hàng ấy, các bạn sẽ móc tương ứng là một mũi kép. Các bạn sẽ móc tương ứng như vậy. Và cứ được 4 mũi kép nhá. 1, 2, 3, 4 này. Thì các bạn sẽ thêm một mũi giúp mình. Bằng cách vẫn tại chân đó thì các bạn móc thêm một kép nữa. Tương tự như vậy ạ. Một mũi ạ, tương ứng một hàng. Một hàng tiếp theo này. 2 mũi rồi. 3 4. Mình sẽ thêm một mũi nữa vào đây. Cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Đến cuối hàng thì đủ hay thiếu mũi thì các bạn cũng có thể bỏ qua nhé, không sao nhé. Ở đây 3 mũi, mình có 3 mũi thì thôi mình thêm một mũi nữa. Còn nếu mà 2 mũi thì các bạn không cần phải thêm, một mũi cũng thế. Rồi sau đó thì mình nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên này. Để kết thúc cái hàng 1 này. Từ hàng thứ 2 trở đi thì các bạn sẽ móc giúp mình là cứ một kép tương ứng với một kép đến hết hàng, rồi nối một trượt thôi. Cụ thể ạ, là đầu tiên đầu hàng thì mình vẫn sẽ đi lên 2 mũi bính này. 2 mũi bính này mình sẽ coi như là một mũi kép nhé. Và sau đó thì cứ với mỗi một kép này các bạn sẽ móc giúp mình là một mũi kép. Nha. Mình không thêm, không bớt, không gì hết nhá. Các bạn cứ móc tương ứng một kép vào với một kép cho đến khi hết hàng. Đây là vị trí cuối hàng thì mình sẽ móc một trượt vào cái mũi kép đầu tiên này ạ. Để kết thúc hàng thứ 2 này ạ. Thì sau đó nhá, các bạn cứ tương tự như vậy, mình sẽ lặp lại cái hàng như thế, móc một kép tương ứng với một kép cho đến khi nào cái chiều dài của cái chiều dài này ạ. Hiện tại của mình bây giờ đang được khoảng 7,5 cm đấy ạ. Thì cái chiều dài này đủ bằng cái chiều dài từ đỉnh đầu đến qua tai của bé nhé. Các bạn có thể tham khảo các bảng số đo ở trên mạng đấy ạ. Và mình sẽ gửi sau cái đoạn video này, các bạn sẽ có thể quan sát cái bảng số đo tham khảo nhé. Và đối với trẻ 1 tuổi, cái mũi của mình ạ, thì mình sẽ móc cho đến khi mà được 17 cm. Đây là sau khi mà mình đã móc xong cái chiều dài đủ như mình đã nói là 17 cm cho bé 1 tuổi. Thì đến đây các bạn sẽ móc nối cái phần này vào với nhau nhé, để mình tạo một cái đường ngang, tạo 2 chóp cho mũ.
Ở đây thì các bạn sẽ móc ngược giúp mình. Tức là bình thường mình móc từ bên phải sang, thì bây giờ các bạn sẽ móc từ bên trái sang một hàng mũi đơn để mình vừa nối và vừa tạo đường xoắn, đường răng cưa. Các bạn cũng móc bình thường này sang cái mũi kép bên cạnh này và luồn vào sang một mũi kép tương ứng bên này và móc lên bình thường như mũi đơn ấy. Đấy, xong lại sang mũi bên cạnh và một mũi tương ứng ở mặt này nữa. Mũi tiếp theo, mũi tiếp theo, cứ như vậy thì các bạn sẽ móc nối cho đến khi hết hàng này nhá. Đây là sau khi mà mình móc nối xong đấy ạ. Thì cái chỉ này mình sẽ giấu dưới pom pom nhá. Còn cái đầu này thì các bạn sẽ giấu đi giúp mình bằng cách là các bạn sẽ luồn dưới những cái mũi móc như thế này. Và các bạn sẽ tạo một cái điểm thắt nút giúp mình để nó cố định hơn bằng cách khâu ngược như thế này thôi. Rồi lại tiếp tục giấu dưới những cái mũi móc khác. Và các bạn giấu thêm nhé, giấu một đoạn dài ra để nó được chắc chắn hơn ạ. Đến bước cuối cùng là mình gắn thêm 2 quả pom pom vào hai bên góc mũ như thế này là hoàn thiện xong rồi đấy ạ. Khi mà bé đội lên ý, thì chạy nhảy ý, thì hai cái quả pom pom này nó cũng sẽ lắc theo ấy, nên trông rất là đáng yêu. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My, nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.